Tại sao các bạn biết là thị trường này lừa đảo thì các bạn vẫn đặt niềm tin vào thị trường này? Chào mừng các bạn quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay chúng ta quay trở lại với series Forex Q&A là các bạn có những câu hỏi gì các bạn hãy gửi đến cho mình và mình sẽ chia sẻ các bạn bằng tất cả những kinh nghiệm và bằng tất cả những kiến thức của mình để giúp cho các bạn có thể hiểu rõ hơn về thị trường này, giúp cho các bạn biết nhiều hơn về thị trường này để chúng ta sẽ không bị mắc những sai lầm mà mình đã gặp phải và chúng ta sẽ không bị lừa bởi những cái cú lừa nó rất là, mình nghĩ rất là đáng tiếc để mà nó có thể nó xảy ra các bạn ở trong thị trường. Và trong tuần này mình đã có 3 câu hỏi mà mình cảm thấy khá là hay và mình cảm thấy khá là muốn chia sẻ với mọi người. Thì mình sẽ đọc từng cái câu hỏi và mình sẽ gửi đến mọi người từng cái cảm nhận và từng cái suy nghĩ của mình. Và sau đây sẽ là câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi đầu tiên mình nhận được đó là: anh ơi, em là sinh viên, em bắt đầu chơi Forex với số vốn là 100 đô. Nhưng có bạn IB khuyên là em cứ chơi khung M5 thôi cho nhanh lên tiền, liệu có hợp lý không anh? Vậy thì đây là câu hỏi đầu tiên mà mình nhận được và nó là câu hỏi mà rất là nhiều người khi mới bước chân tham gia thị trường này các bạn hay bị gọi là hay bị vướng mà hay bị chưa rõ ràng. Bởi vì các bạn sẽ không biết phải hỏi ai và các bạn sẽ không biết là phải tìm đọc những cái tài liệu nào. Thì cái điều này mình thấy là cũng bình thường và khá là không có vấn đề gì cả. Tuy nhiên chỉ có vấn đề duy nhất ở đây là sự xuất hiện của một bạn nào là một bạn IB nào đó. Thì ở trong câu hỏi này các bạn sẽ phải hỏi, các bạn sẽ hiện lên hai vấn đề, đó là: thứ nhất, các bạn đã có kiến thức gì về thị trường này nhiều hay chưa và các bạn có kinh nghiệm giao dịch trên thị trường này nhiều hay chưa? Đấy, câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là tại sao những cái người kia, người ấy lại muốn cho các bạn phải giao dịch ở trong khung M5 mà thay vì người ta lại bảo các bạn là các bạn mới đánh các bạn nên giao dịch ở khung H4, các bạn nên giao dịch khung H1, các bạn giao dịch nên khung D1 mà lại giao dịch khung M5. Thì các bạn đã suy nghĩ những vấn đề này hay chưa? Thì với bản thân mình, nếu ai đã có những lần mà đã nói chuyện hoặc đã gặp mình thì cái câu đầu tiên mình khuyên mọi người khi gặp mọi người bước chân vào thị trường này đó là: thứ nhất là các bạn sẽ phải đánh demo, thứ hai các bạn đánh với số tiền nhỏ và thứ ba các bạn nên đánh với những khung thời gian lớn. Bởi vì theo toàn bộ những kinh nghiệm và theo toàn bộ những cái nhận định của mình thì khi các bạn bước chân thị trường này, thị trường nó biến động rất là lớn và gần như là biến động không ngừng. Và nếu các bạn đánh ở trong những khung thời gian nhỏ thì cái tỷ lệ thua lỗ theo như mình nghĩ thì nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Lý do bởi vì ở trong những khung thời gian nhỏ, giá nó biến động, cảm giác nó sẽ nhiều hơn và nó sẽ có những cái độ nhiễu của nó nhất định. Và tiếp nữa là gì? Là khi cái vấn đề chính là khi các bạn đánh trong những khung thời gian nhỏ thì cái tốc độ của các bạn vào lệnh nó sẽ nhanh. Thay vì một ngày các bạn chỉ vào khoảng 1 lệnh đến 2 lệnh thì ở đây các bạn cứ đánh khung 5 phút thì một ngày các bạn vào cứ khoảng 1 tiếng bạn vào 1 lệnh, 2 tiếng bạn vào 1 lệnh, đúng không? Thì cứ như thế một ngày nó trôi đi qua rất là nhanh. Và chưa kể là sau khi các bạn vào một lệnh thì cái tâm lý các bạn không tốt, cảm xúc các bạn không tốt. Các bạn sẽ cảm thấy là lúc nào mình sẽ phải kiểu bật lên xem điện thoại xem cái lệnh của mình nó đã thắng hay chưa. Nếu mà lệnh thua thì mình sẽ lại mình lại phải đi hỏi người nọ người kia ở trong nhóm, lệnh này có giữ được không, lệnh kia có giữ được không, lệnh này của mình có nên cắt hay không nên cắt. Rồi sau khi mình hỏi xong thì sẽ có những người ta vào bảo bạn là tại sao lại mua cái lệnh này ở giờ này, tại sao lại mua ở giờ kia, tại sao chỉ có người không biết chơi mà đánh kiểu này thôi. Thì tất cả những cái điều đó lại sẽ làm cho các bạn sẽ trở nên hoang mang và các bạn sẽ trở nên là mất bình tĩnh đi rất là nhiều. Thế nên là các bạn lại nhồi lệnh và kết quả thì gần như là các bạn sẽ thua rất là sớm nếu các bạn đánh trong những khung nhỏ khi các bạn mới bước chân vào thị trường này. Và đấy là cái khía cạnh đầu tiên. Còn cái khía cạnh thứ hai nữa mình nghĩ đến đó là cái bạn IB kia có thể là muốn bạn đánh ở trong những khung thời gian nhỏ để tăng cái số lượng tiền các bạn có thể kiếm được. Và nếu mà trong trường hợp mà các bạn chuyển sang cái chế độ như là chế độ kiểu cờ bạc ấy, thì các bạn sẽ đánh nhiều hơn rất là nhiều. Và hiển nhiên thì cái người có lợi là những bạn IB kia. Thì trong cái trường hợp đó, nếu cái trường hợp đó xảy ra với bạn, đấy là trường hợp xấu nhất mà mình có thể chia sẻ các bạn. Đấy là cái người hướng dẫn người bạn, cái người IB thực sự người ta không có tâm, nhưng người ta chỉ hướng đến cái lợi ích của bản thân người ta thôi, chứ không phải là người ta sẽ hướng đến những cái gọi là những cái lợi ích của bạn, của những cái nhà đầu tư. Thì như thế thì cái con đường mà mọi người có thể đồng hành với nhau mình nghĩ nó sẽ không dài. Và tóm lại là gì? Là các bạn đầu tư ở thị trường này các bạn làm được đúng với cái phần đầu tiên đấy, các bạn đầu tư số tiền nhỏ là 100 đô. Nhưng cái thứ hai các bạn nên làm và mình xin các bạn nên làm đấy, các bạn hãy xem lại toàn bộ những cái video của mình từ cái bài 1. Có thể nó sẽ giúp cho các bạn có thêm nhiều kiến thức, giúp cho các bạn có thêm cái góc nhìn về thị trường này. Và đấy là những kiến thức cơ bản. Nếu các bạn không có thì các bạn đừng nghĩ đến chuyện các bạn giao dịch. Và các bạn cần phải vượt qua khoảng 20 cái video đầu tiên của series Forex
Forex nhập môn ở trên kênh YouTube của em Forex. Thì nếu các bạn vượt qua được 20 cái video này thì các bạn mới có thể bước chân vào thị trường. Còn nếu không thì mình nghĩ là các bạn đừng nên bước chân vào vội. Và sau khi các bạn quyết định các bạn bước chân vào rồi thì mọi người nên đánh với khung thời gian là H1 trở lên hoặc là H4, thay vì cho đánh mấy khung như M5, M1, M3 gì đó thì khả năng thua mọi người sẽ rất là nhiều. Và đây là cái điều mà mình gặp ai mình nhắc, và hy vọng các bạn sẽ không phải lặp lại những cái điều này. Câu hỏi thứ hai mà mình có nhận được, mình muốn chia sẻ mọi người đó là gì? Đó là đặt niềm tin vào thị trường toàn rủi ro và lừa đảo như Forex hay crypto có phải là niềm tin mù quáng hay không? Đây là câu hỏi mình cảm thấy khá là băn khoăn và cảm thấy khá là phải suy nghĩ nhiều. Tại vì mình thấy bản thân trong cái vấn đề người đặt câu hỏi thì bản thân bạn đã có những cái sự mâu thuẫn nhất định. Đó là các bạn đang nghĩ là cái thị trường crypto hay còn gọi thị trường tiền kỹ thuật số và Forex là theo như bạn nghĩ là thị trường lừa đảo. Thì đấy là cái mặt thứ nhất, các bạn nghĩ rằng thị trường này lừa đảo. Cái mặt thứ hai nữa là tại sao các bạn biết là thị trường này lừa đảo thì các bạn vẫn đặt niềm tin vào thị trường này. Thì đây là cái điều mà khiến mình suy nghĩ và mình cảm thấy rất là khó trả lời cho các bạn. Tại vì bản thân mình thấy là đúng thật đấy, thị trường Forex ở thời điểm hiện tại thì nó có rất nhiều hoạt động lừa đảo các bạn. Ví dụ như là lừa để ủy thác, lừa để đầu tư, lừa để copy trade, lừa để nạp tiền, rất nhiều cái thể loại lừa khác nhau. Và hôm qua mình có vừa gặp cái câu chuyện là một bạn cũng vừa bị lừa theo hình thức rất là đơn giản, là bạn cũng muốn đầu tư và bạn ấy muốn nạp tiền vào sàn. Tuy nhiên là các bạn không biết những cái bước thao tác của bạn ấy làm như nào cho nhanh và làm như nào cho chính xác. Thì bạn mới nhắn với bạn IB thì bảo là hay bây giờ em có thể nạp tiền vào tài khoản của anh và anh có thể chuyển tiền vào sàn cho em được không? Thì hiển nhiên là bạn IB ở thời điểm đó bạn cũng ok, bạn đồng ý và bạn bảo ok, chuyển vào tài khoản của anh đi, xong sau đó anh sẽ nạp tiền vào trong ngân hàng cho em. Và sau đó thì không có sau đó nữa. Bởi vì đến lúc mà sau đấy khoảng 1 tuần, 2 tuần bạn có nhắn cho các bạn IB kia hỏi tiền ở đâu thì tại sao bạn chưa vào tài khoản. Thì mình thấy bạn IB trả lời khá là khéo, bảo là sàn bây giờ ôm tiền bỏ chạy mất rồi và tài khoản MT4 của bạn bản thân đã bị khóa mất rồi. Tức là coi như là sàn nó sập và không vào được tài khoản MT4 đấy nữa. Thì cái người bạn kia bạn cũng mới quay sang hỏi mình đó là anh ơi thì bây giờ em làm như thế nào? Thì mình mới bày cho bạn ý là tốt nhất em nên liên hệ trực tiếp với sàn, bởi vì anh thấy sàn đó nó vẫn vào được và vẫn có support trả lời, vẫn làm việc. Thì sau đó khoảng nửa ngày sau thì bạn ấy có câu trả lời từ sàn, đấy là sàn vẫn hoạt động và cái tài khoản mà nhận tiền kia không phải tài khoản của sàn nên họ sẽ không chịu trách nhiệm. Và cái tài khoản MT4 mà các bạn đang giao dịch không phải là do sàn khóa mà do các bạn ấy tự khóa. Vậy nên thì đến đây câu chuyện mới vỡ lẽ ra là hóa ra là tiền nó đã vào cái túi của bạn IB kia, và cái tài khoản IB cũng là do bạn tài khoản MT4 là cũng do bạn IB chủ động khóa. Vậy thì cái số tiền bạn nạp vào là 1.000 đô thì khoảng 20 mấy triệu, thì giờ cũng không biết đòi ai. Và bây giờ quay trở lại đòi bạn IB thì bạn cũng không nhận là bạn lấy tiền đó, và bạn ấy cũng không nói là sàn nó đã sập bàn, thì cũng sẽ nói nước đôi, và bây giờ sẽ nói là ôi bây giờ em cho anh một thời gian thì anh sẽ chơi, rồi khi anh có lãi thì anh sẽ gửi lại tiền cho em. Thì ok, thì ít ra bạn đã trả lời lại. Nhưng cái điều chính là không biết là phải chờ bao giờ bạn kia mới có lãi để có thể trả tiền lại. Thì 20 mấy triệu cũng là một số tiền không nhỏ. Thì đấy, nó sẽ có rất là nhiều hình thái lừa đảo ở trên thị trường này. Và nếu có thời gian thì mình sẽ chia sẻ hết cho mọi người về những cái mánh khóe lừa đảo, rồi tất cả những cái chiêu trò trên thị trường này, để mọi người thấy được cái góc tối ở thị trường này. Và đây là cái điều thực sự mình muốn làm, để làm một cái điều gì đó cho thị trường nó thay đổi một cách hoàn toàn toàn diện, chứ nó không phải là một cái màu toàn là màu đen, hoặc toàn là một cái màu như kiểu lừa đảo như mọi người nghĩ nữa. Bởi vì rất nhiều người trong thị trường này vẫn có khả năng chúng ta vẫn kiếm được lợi nhuận, chúng ta vẫn có khả năng chúng ta có được những cái mức thu nhập chúng ta từ thị trường này. Vậy tại sao chúng ta không làm những cái điều gì đó tốt hơn để cho mọi người có cái góc nhìn nó tích cực hơn, có những cái góc nhìn nó sáng sủa hơn, có những góc nhìn nó đúng đắn hơn về thị trường này? Mà tại sao mọi người cứ nghĩ là ở đây nó chỉ toàn lừa đảo, rồi ở đây nó sẽ toàn những cái không tốt, đúng không ạ? Vậy thì quay trở lại câu hỏi kia thì mình nghĩ thực ra đặt cái niềm tin vào thị trường nó không đúng và nó cũng không sai. Và cái chính các bạn nên đặt vấn đề ở đây là cái người mà các bạn đặt niềm tin vào là người như thế nào, tức là người mà hướng dẫn các bạn là người như thế nào.
người ta có tốt hay không, người ta có kiến thức hay không, người ta có muốn lợi dụng bạn hay không. Thì tất cả những cái điều này thì bản thân bạn đều phải tự lựa chọn và tự trải nghiệm. Còn ở trên mạng bây giờ sẽ có rất là nhiều người, mỗi ngày người ta chủ động liên hệ với bạn, nhưng liệu những người đó họ như thế nào với bạn thì các bạn sẽ phải tự đánh giá. Tại sao họ chủ động liên hệ với mình, hoặc là những cái người nào mà họ cứ ngày nào họ nhắn tin và cũng muốn trèo kéo bạn, thì bạn sẽ cảm thấy như nào, thì bản thân bạn sẽ thấy được những cái điều đó. Đừng vì những cái lợi trước mắt, đừng vì những cái khoản lợi mà ở trong một vài ngày họ thể đem lại cho bạn mức lợi nhuận 15-20%. Thì gần như mình thấy những cái trường hợp đó rất là ít để nó có thể duy trì được đều đặn và lâu dài. Ở đâu chỉ khoảng 1 ngày, 2 ngày, hoặc nó sẽ là những cái trường hợp mà cài cắm câu chữ. Thì có những cái câu chuyện mà mình sẽ chia sẻ với mọi người rõ hơn ở trong cái video khác, để mọi người nắm được toàn bộ những câu chuyện của họ, để cho họ biết được toàn bộ những cái hành trình họ đã bị lừa như thế nào. Mình bản thân rất hy vọng là mình sẽ chỉ là một cái phần nhỏ thôi, nhưng mà mình hy vọng là sẽ giúp cho bạn có cái góc nhìn tốt hơn về thị trường, có những kiến thức vững chắc hơn về thị trường. Và hai nữa là mình sẽ là một người có thể đồng hành với các bạn trong những thời gian dài, ở trong khoảng thời gian sắp tới. Nếu các bạn có bất cứ vấn đề gì, các bạn có thể liên hệ với mình qua YouTube hoặc qua Facebook hoặc qua Telegram, thì mình sẽ trực tiếp trả lời cho bạn, để các bạn không phải gặp phải những cái trường hợp đáng tiếc, những cái trường hợp không đáng có thể xảy ra. Và rất hy vọng là một năm nữa sẽ đưa cho các bạn những cái thành quả tốt hơn những cái năm vừa rồi, hơn tất cả những cái gì Forex ở thị trường này đã biến động và đã diễn ra trong những năm vừa rồi. Vậy thì trên đây là 2 câu hỏi của mình muốn chia sẻ với mọi người về những cái điều mình nhận định ở trong tuần vừa rồi. Những câu hỏi mang tính về chia sẻ kinh nghiệm và chia sẻ cảm xúc nhiều hơn là những câu hỏi thuần về kỹ thuật. Và nếu được thì các bạn có thể cùng với mình trả lời cho những câu hỏi trên. Đó là gì? Đó là đặt niềm tin vào thị trường tiền kỹ thuật số và đặt niềm tin vào thị trường Forex. Liệu chúng ta có phải là quá mù quáng và chúng ta quá là sai lầm hay không? Đấy là câu hỏi thứ nhất. Và câu hỏi thứ hai mà như lúc đầu mình có nhận được, đó là gì? Đó là khi mới giao dịch thì nên đánh khung M15 thì có ok không? Và cái lời của các bạn IB kia như thế thì có đáng tin được không? Thì mình cũng muốn nghe những câu trả lời các bạn và nghe những ý kiến của các bạn, để những cái người đặt ra câu hỏi người ta có thể hiểu được rõ hơn, người ta có những góc nhìn nó sẽ tốt hơn và đa chiều hơn. Và trên đây là những điều mình muốn chia sẻ với các bạn trong video lần này. Và rất cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.